mà. Đi chơi không? Đi đâu? Đi bơi công viên nước. Thật á? Đi công viên nước á? Ừ, anh mày có đưa mày bao giờ đâu. Vâng, đi đi. À, mà anh gọi thật, anh Thành với cả Đậu Đậu đi nữa nhá. Ừ, mày gọi thằng đèn bầu đi. Dậy đi, đánh ra giờ ăn rồi đi. Nhanh lên nhá. Đây, anh cứ xuống nhà đi. Ừ, nhanh lên đấy, tao dưới nhà đợi. Alo Trung à. Alo, đi chơi không? Tao không đi được đâu. Chắc có mình Đậu Đậu đi được thôi. Thế nhá. Cái thằng này thế nhỉ? À Tiêu ơi! Dạ, em xong rồi đây. Nhanh cái chân lên. Đây, em xong rồi đây. Anh Thành với Đậu Đậu có đi không anh? Thành áo uống rồi, có Đậu Đậu thôi. À, em vừa gọi được đèn bầu rồi. Thôi đi đi. Ừ, đi thôi. Đi cái nào? Nhanh lên, sắp đến rồi. Anh ơi, em thấy cái gì sai sai ấy. Anh bảo dẫn bọn em đi bể bơi, thế phải lại rớt vào trong rừng trong rú này. Có phải bơi còn gì nữa. Đi nhanh lên. À, chắc là phải đi qua rừng đấy. Cứ đi đi. Đi. Đi đâu thế anh ơi? Lên núi hay đi lên rừng? Bơi xuống sông hay xuống biển? Anh ơi tự nhiên em ao qua. Nào vừa cây lên bé yêu. Để nơi đam say đam mừng. Có anh em ta đi cùng. Khắp nơi đều là nhà la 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 la. Anh ơi đến nơi rồi à anh? Đến nơi rồi à? Về đâu? Về đâu? Đừng bảo là cái hồ bẩn bẩn kia nhá. Ẻo ơi, cái hồ kia toàn là có trâu tắm thôi. Thế mày nghĩ anh làm sao mà cho mày vào cái hồ này được? Đâu? Nhìn kỹ xem, nhìn kỹ xem. Thì có gì? Toàn là cây cối. Ôi, cậu chưa kìa. Cậu chưa tự làm. Đi đâu? Đi. Ôi, anh Trung ơi, anh làm cái này từ bao giờ đấy? Mẹ ơi! Mẹ ơi! Hôm nay là thứ bảy, mẹ cho hai anh em con đi chơi công viên nước đi. Lâu lắm rồi bọn con chẳng được đi. Đi, nhưng mà mẹ... Nha. Nhưng mà hôm nay mẹ bận mất rồi. Lát nữa mẹ phải lên công ty có việc. Mẹ lúc nào cũng thế, lúc nào cũng có việc. Hứa bao nhiêu lần rồi mà chẳng cho hai anh em con đi. Ơ kìa, nhưng mà hôm nay mẹ bận thật. Để hôm khác mẹ dẫn hai anh em đi nhá. Dịp khác là bao giờ hả mẹ? Thì lúc nào mẹ rảnh thì mẹ sẽ đưa hai anh em con đi. Mẹ thì làm gì có thời gian rảnh. Lúc nào mẹ cũng đi làm. Được ngày chủ nhật thì mẹ cũng lên công ty. Mẹ chẳng bao giờ dành thời gian cho chúng con cả. Con không cần đi nữa. Hạt Tiêu ơi! Mày cứ kệ nó đi, nó có một tí rồi thôi ấy mà. Ừ, mà thôi, con đừng chơi game nữa. Lên xem em như thế nào đi. Vâng, tí con nên. À mà này, mẹ đi lên công ty luôn đây. Hai anh em ở nhà nhớ ăn uống đầy đủ vào nhá. Con biết rồi, mày cứ đi đi. Con không để nó chết đói đâu ạ.
cả buổi chiều hôm qua để làm đấy. Đẹp quá, em cảm ơn anh nhá. Anh真là tuyệt vời nhất rồi. Anh rất là cảm ơn. Anh rất là cảm ơn. Không mấy đứa đợi tí nhá. Vâng. Trượt thẳng vào con kia luôn. Tè à. Anh đã chuẩn bị hết đây rồi. Đấy. Em đợi cho ạ. Thạch nè. Wow, ngô cay, lại còn cả mận nữa. Từ từ, cái này chúng ta phải cất đi đã. Chúng ta chơi xong rồi ăn nhá. Vâng. Em mang ra để góc kia đi. Vâng. Này nè, thạch nè. Chết rồi, không mang xô rồi. À, Vô ơi, lấy cái rổ với cái túi bóng nhá. Đây, có cái túi bóng đây anh ơi. Được rồi, em ở đây đợi nhá, để anh đi búng nước. Vâng ạ. Em, đến giờ rửa bát ra đây. Chưa thôi. Anh ơi. Cầm đấy, để anh chuyển trước. Đi rồi. Ôi, ăn xong rồi. Anh ơi, hay là mình mang xuống kia ăn cho mát đi. Đi. Đi rồi. Em, ăn rồi. Này, ăn ơi, đưa đậu nè. Wow. Ngon quá. Ngon quá. Anh ơi, giờ cái này thích rồi đấy. Đúng hệt như là trong công viên nước, lại còn được ăn đồ ăn nữa này, thích rồi đấy. Cứ như là đi ra ngoài ấy. Đúng là công viên nước ở trong rừng. Đúng rồi, anh đã chọn vị trí rồi. Nhưng mà mỗi tội về hơi nắng. Nắng thật đấy anh ạ, nhưng mà vui. Thôi, ăn đi rồi còn về. Vâng. Một nhiều đồ ăn à? A few moments later. Mày no chưa? No lắm rồi anh ạ. Đi về đi. Về đi. Đâu đứng lại. Có việc gì đấy hả chú? Có phải các cháu mời ngồi ăn ở đây không? Dạ vâng, đúng rồi ạ. Các cháu có thể vào đây chơi, ăn uống, nhưng các cháu phải dọn dẹp vệ sinh, giữ gìn vệ sinh môi trường chứ. Sao các cháu lại tùy tiện xả rác ra môi trường như thế? Dạ chú ơi, bọn cháu quên mất. Chú cho bọn cháu xin lỗi, giờ bọn cháu dọn ngay ạ. Thôi, tôi dọn đi mấy đứa. Vâng ạ.
Thôi được rồi, các cháu phải nhớ từ lần sau đi bất kỳ đâu cũng phải giữ gìn vệ sinh chung nhớ chưa? Dạ vâng ạ. Bọn cháu nhớ rồi ạ. Thôi các cháu mau đi về đi. Dạ vâng ạ. Bọn cháu đi về đây. Cảm ơn chú. Đi. Đây là chú. Không biết hai đứa này đi đâu nữa. Trời thì nắng. Mẹ, hai đứa đi đâu mới về đấy? Trời thì nắng cũng đội mũ vào. Dạ, anh Trung cho bọn con đi chơi cầu trượt ở trong hồ ấy mẹ ạ. Cầu trượt ở trong hồ á? Dạ vâng, đúng rồi. Hồ ở bên này này mẹ. Chỉ cần đi qua một khu rừng là đến cái hồ đấy mẹ ạ. Nhưng mà hồ đấy làm gì có cầu trượt? Dạ, anh Trung làm cho bọn con. Vâng, con nào? Thế là các con chơi cầu trượt từ trên đồi xuống hồ á? Dạ vâng mẹ, chơi vui lắm. Đổ nước rửa bát xong rồi trượt xuống mẹ. Các con có biết chơi như thế là nguy hiểm lắm không? Hồ thì sâu, mà con lại không biết bơi. Nhỡ con ngã ra đây thì làm sao? Dạ, con biết bơi mà mẹ hả? Con còn cãi nữa à? Trời thì nắng, các con đi chơi như thế, mai con ốm thì làm sao mà đi học được? Dạ, lúc sáng bọn con đi mát mà mẹ. Không hiểu sao bây giờ nó nắng như thế này nữa. Con đừng có lấy lý do nữa. Mà các con nhớ, từ lần sau không được tự ý đi chơi như thế nữa. Sẽ rất nguy hiểm đấy. Các con nhớ chưa? Dạ, bọn con nhớ rồi ạ. Con biết rồi ạ. Thôi, hai đứa đi vào nhà tắm rửa đi. Người ướt hết rồi, dễ bị ốm lắm đấy. Dạ vâng ạ. Mày chạy à? Anh ơi, anh tha cho em với ạ. À, loại trộm cắp như mày á, tha làm sao được? Anh ơi, anh tha cho em.